anh trai đưa Zainab vào thành phố khám bệnh. Anh ấy nấu cơm cho các cháu. Zainab mệt mỏi rã rời, cô nằm nghỉ trên giường. Các con nhìn thấy mẹ yếu ớt như vậy, đều rất lo lắng. Anh ấy đến nơi. Cậu vừa thấy các cháu đã vội vàng chạy đến đón cậu và nói với cậu rằng mẹ đang bị bệnh. Nghe tin em gái bị ốm, anh trai vội vàng chạy đến lều. Anh hỏi Zainab, em sao thế? Zainab đáp, em mệt mỏi rã rời, rất khó chịu. Cậu dỗ dành hai cháu gái, bảo các bé đừng khóc. Sau đó cậu giục em gái đứng dậy, muốn đưa em vào thành phố khám bệnh. Trên đường đi, cậu vừa dắt theo Ali, vừa kiên nhẫn nói chuyện với bé, vừa tiếp tục thúc giục em gái chuẩn bị lên đường vào thành phố. Sự có mặt của cậu đã đem lại niềm vui cho gia đình nhỏ này, không khí như cũng trở nên ấm áp hơn. Yanda cô bé hiểu chuyện đến hỏi thăm sức khỏe của mẹ. Cậu khen Yanda thật ngoan, ngoan lắm Yanda, con không cần lo, cậu sẽ đưa mẹ con đi khám bác sĩ, con ở nhà nhớ chăm sóc tốt cho mình và các em gái nhé. Nói xong, cậu bế Ali, đưa Zainab cùng lên đường. Trên đường, cậu quan tâm hỏi em gái, em thấy mệt từ khi nào? Zainab trả lời, nửa đêm hôm qua. Cậu nói, có lẽ do em mệt quá nên bị cảm rồi. Cậu mở cửa xe cho em gái lên trước. Sau đó khởi động xe và lên đường. Chẳng bao lâu sau, xe đến phòng khám gần nhất. Cậu bế Ali, giúp em gái làm thủ tục khám bệnh. Sau khi lấy thuốc xong, cậu định tiện đường mua thêm ít thịt và rau, nhưng Zainab nói cô rất mệt, chỉ muốn về nhà nghỉ ngơi. Cậu thấy thương em nên lập tức quay xe về hướng nhà. Cậu nói, em như vậy khiến người ta rất lo lắng. Hay là em về sống với bố mẹ đi. Nhưng em gái vẫn như mọi khi, không đáp lại lời khuyên của cậu. Trước sự cố chấp của em, cậu vừa đau lòng vừa xót xa. Cậu dịu dàng bế Ali vào tay, cố gắng giúp em gái cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Hai anh em không trò chuyện thêm, chỉ lặng lẽ cùng nhau đi về phía lều. Cậu khen Yanda, chị cả trong nhà mình thật sự rất giỏi, chăm sóc các em gái rất chu đáo. Cậu bảo Yanda mang ly nước sạch, đưa cho mẹ uống thuốc.
Cậu kiên nhẫn đọc kỹ hướng dẫn sử dụng thuốc, dặn em gái uống đúng liều, đúng giờ như lời bác sĩ căn dặn. Để phòng các cháu bị lây bệnh, hôm nay cậu còn nhờ bác sĩ kê thêm vài viên thuốc nhai cho các bé gái uống. Giờ đây, cậu đưa chiếc điện thoại mới mua cho em gái, nói rằng cậu đã lắp sim và nạp sẵn tiền điện thoại cho cô. Hôm nay nắng đẹp rực rỡ, Zainab uống thuốc xong thì nằm nghỉ. Ban đầu, cậu định đưa điện thoại cho em xong là đi làm luôn. Nhưng giờ thấy em gái mệt mỏi, cậu lại bắt đầu lo lắng cho sức khỏe của em. Vì vậy, cậu quyết định ở lại, nấu bữa trưa cho em và các cháu, sau khi ăn xong mới rời đi. Dù nấu ăn không quá thành thạo, nhưng cậu biết rõ từng bước trong quy trình nấu ăn. Phụ nữ người Bakhtiari truyền thống rất siêng năng. Thời mẹ của cậu còn trẻ, phụ nữ hầu như không có quyền đi học. Họ chỉ ở nhà làm việc nhà và chăm con. Từ nhỏ, các bé gái cũng học theo mẹ, tự nhiên học được đủ thứ việc trong nhà. Thời đó, trẻ con 5-6 tuổi nấu ăn là chuyện bình thường. Hôm nay, cậu định nấu cơm nho khô, bổ sung dinh dưỡng cho em gái. Yanda đi nhặt củi, các bé gái đều là những trợ thủ đắc lực của cậu. Người ta thường nói, trẻ nhà nghèo sớm biết lo. Từ khi còn nhỏ, các bé đã chứng kiến cảnh cha đối xử tệ với mẹ. Môi trường sống như vậy, khiến các bé trưởng thành sớm hơn bạn cùng lứa. Vì vậy, khi người lớn cần giúp đỡ, các bé rất sẵn sàng chia sẻ công việc. Nước đã sôi, cậu đổ gạo đã vo sạch vào nồi. Người dân du mục thích cơm hơi mặn, nên khi nấu cơm họ thường nêm thêm muối. Cơm thập cẩm là món đặc sản của dân tộc này, trước đây chỉ nấu vào dịp đặc biệt. Nhưng ngày nay, nó đã trở thành món ăn phổ biến hàng ngày. Dù vậy, cơm vẫn chỉ được xem là món phụ, và thường ăn kèm với bánh mì dẹt, nan. Các bé gái vây quanh cậu, giúp đỡ cậu một cách ân cần. Gạo dùng để nấu cơm thập cẩm phải được nấu đến khi gần chín, sau đó vớt ra để ráo nước, rồi lại đổ vào nồi, tiếp tục nấu cho đến khi chín mềm. Thật ra, ở Việt Nam những năm 70-80, cũng có cách nấu tương tự. Ngày đó, nông thôn dùng nồi gang lớn, khác với nơi đây. Chúng ta không dùng muối để nêm cơm, mà giữ lại nước cơm để chan cơm, hoặc dùng như một loại dinh dưỡng bổ sung. Cậu rải nho khô đều lên cơm.
đậy nắp nồi lại, để cơm chín dần trên lửa nhỏ. Giờ đây cậu lại bắt đầu lo lắng cho em gái. Cậu đến cửa lều hỏi Zainab, em thấy đỡ chưa? Zainab trả lời là đã khá hơn. Cậu luôn quan tâm chăm sóc em gái từng chút một, dùng hành động để thể hiện tình cảm và sự che chở. Cơm trong nồi gần chín rồi. Cậu đặt nồi lên bếp than, để cơm tiếp tục được giữ nhiệt chín đều. Cậu bảo hai bé gái đi lấy trứng và nồi nhỏ. Cậu sẽ luộc một ít trứng bằng nước sạch, bổ sung đạm cho em gái và các cháu, giúp cơ thể tăng cường đề kháng. Người du mục vùng núi Zagros, hầu như nhà nào cũng nuôi dê. Nguồn đạm chính của họ thường đến từ sữa dê. Nhà Zainab trước đây cũng từng có đàn dê, nhưng đáng tiếc là Nubax đã bán hết và tiêu xài hoang phí toàn bộ. Khi cậu mở nắp nồi, hương thơm của cơm nho khô nhanh chóng lan tỏa khắp không gian, tựa như luồng hơi ấm, lập tức khiến các cháu nhỏ cảm thấy vui sướng. Bọn trẻ không phải ngày nào cũng được ăn món này. Chúng vui vẻ giúp cậu và hít hà mùi thơm của cơm, tưởng tượng về bữa tiệc ngon miệng sắp đến. Cậu đi đến lều, gọi Zainab dậy ăn cơm. Giữa vùng núi yên bình, cả gia đình cùng nhau thưởng thức bữa ăn ngon do cậu nấu. Dưới sự chăm sóc ân cần của cậu, Zainab dường như cảm thấy đỡ hơn rất nhiều. Tiếng cười của các bé ngập tràn niềm vui và hạnh phúc. 今天的视频就到这里，我是大威虎，感谢关注。